Rồi tiếp tục là một cặp chim non 1 tháng 10 ngày tuổi nha anh em. Cặp này là nhẫn xanh nha. Hàng này là VIP nha anh em. Thì hôm nay mình bàn giao về Cần Thơ nha. Thì cặp này là của anh trai này đã đặt trước rồi và chờ đợi nay cũng cả tháng rồi. Hôm nay mình mới giao nha anh em. Giao về Cần Thơ nha. Thì nhiều anh em theo dõi thì anh em biết dòng nhẫn xanh của mình là dòng nào nha. Cặp này rất là VIP, rất là cao tiền nha anh em. Rồi anh em có cần chim mái hay chim tơ tập sự thì anh em alo cho mình nha. Cảm ơn quý anh em rất nhiều nha.